Cuộc chiến khốc liệt ở eo biển Đài Loan lại bùng cháy một lần nữa khi Mỹ tiếp tục điều tàu chiến qua khu vực này vào tuần trước. Trung Quốc đã vô cùng tức giận về sự việc này và cho biết đang cảnh giác cao độ. Nút thắt trong quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc sẽ lại thêm khó gỡ khi mà Đài Loan vẫn liên tục làm những điều mà Trung Quốc đã cảnh báo trước đó. Đoàn tụ sau 12 năm xa cách đầy xúc động của một gia đình Afghanistan trong bản tin ngày hôm nay sẽ nói lên tất cả. Thời hạn sắp hết, quân đội Mỹ bắt đầu rút khỏi sân bay Kabul. Tương tự, nhóm lính Anh còn lại ở Afghanistan cũng về nước. Tuy nhiên, Pháp và Anh cho biết sẽ đề xuất lập vùng an toàn tại sân bay Kabul để tiếp tục sơ tán. Tổng thống Pháp thăm thành trì cũ của IS tại Iraq. Các thông tin đáng chú ý khác, NASA phóng tàu vũ trụ Dragon của SpaceX lên trạm vũ trụ. Trung Quốc thử nghiệm thành công giống lúa khổng lồ cao 2 mét. Cặp đôi người Bolivia tổ chức lễ cưới trên đỉnh núi Illimani hùng vĩ. Hương thơm độc nhất của Chanel No. 5, biểu tượng nước hoa 100 tuổi. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần thứ hai. Và mở đầu chương trình ngày hôm nay với thông tin theo Taiwan News. Mới đây thì các nhà lãnh đạo quân sự Trung Quốc nói với các phương tiện truyền thông nhà nước rằng quân đội giải phóng nhân dân PLA đang ở trong tình trạng cảnh giác cao độ và đang theo dõi chặt chẽ hai tàu chiến của Mỹ sau khi chúng đi qua eo biển Đài Loan vào thứ Sáu tuần trước, đồng thời cáo buộc Mỹ tiếp tục tạo ra rủi ro trong khu vực và cho rằng những hành động gần đây của Mỹ nói lên rằng nước này đã lộ rõ bản chất thấp hèn. Bộ Quốc phòng Trung Quốc đã bày tỏ sự tức giận sau khi tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Kidd và tàu tuần duyên Monroe của Mỹ đi qua eo biển Đài Loan vào thứ Sáu tuần trước. Thượng tá Ten Kilfie cho biết, Bộ Tư lệnh đã điều động tàu chiến, máy bay ném bom, máy bay chiến đấu, máy bay chống ngầm và máy bay trực thăng để theo dõi, cũng như giám sát các tàu chiến của Mỹ. Thậm chí, ông Tan còn mô tả Mỹ là nước luôn tạo ra rủi ro an ninh lớn nhất trong khu vực và những động thái gần đây của Mỹ trong khu vực đã lộ rõ bản chất thấp hèn. Ngược lại, hạm đội 7 của Hải quân Mỹ tuyên bố các tàu chiến của Mỹ đã di chuyển hợp pháp qua eo biển Đài Loan. Việc này thể hiện cam kết của Hoa Kỳ đối với một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Thêm một động thái chắc chắn sẽ khiến cho Trung Quốc thêm tức giận. Mới đây thì hai đảng cầm quyền của Đài Loan và Nhật Bản đã tổ chức một cuộc họp trực tuyến thảo luận về chính sách ngoại giao và quốc phòng. Trong đó hai bên đã đạt được đồng thuận về hợp tác bảo vệ bờ biển. Nhà lập pháp Lô Chi Dân thuộc Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan DPP nói rằng cả hai bên đều lo ngại về tình hình ở eo biển và mối đe dọa ngày càng tăng của Trung Quốc. Hai bên đề cập rằng máy bay quân sự và tàu chiến của Trung Quốc thường xuyên xâm phạm biên giới của cả hai bên. Đáp lại, Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản LDP tuyên bố sẽ tăng cường khả năng phòng không của Nhật Bản và sẽ tăng cường chi tiêu quốc phòng, trong khi DPP đề xuất tăng cường khả năng phòng thủ của Đài Loan ở biên giới biển phía đông bắc của hòn đảo. Bên cạnh đó, hai bên đã thảo luận về cách cải thiện khả năng răn đe và tăng cường an ninh, chẳng hạn như trao đổi thông tin và hợp tác song phương. Hai bên cũng đề cập đến các vấn đề liên quan đến cam kết của Washington đối với Đài Loan. Sau cuộc họp trực tuyến, ông Sato Masahisa, thượng nghị sĩ Nhật Bản đã đăng lên mạng xã hội Twitter rằng một ngày nào đó, lực lượng bảo vệ biển Nhật Bản, Mỹ và Đài Loan sẽ huấn luyện cùng nhau, đồng thời cho biết thêm hai bên nhất trí cần có các cuộc diễn tập phối hợp cứu hộ và tuần tra trên biển và các cuộc tập trận liên quan ngoài các nhiệm vụ nhân đạo chung. Thưa quý vị, chiến tranh, xung đột bao giờ cũng sẽ đi kèm với những mất mát và đau thương, và xa cách gia đình chính là một trong những nỗi đau to lớn nhất. Tuy nhiên, không phải cuộc chia ly nào cũng là không có ngày gặp lại. Và tại Paris, Pháp, vào ngày 27 tháng 8 vào buổi sáng, thì những giọt nước mắt hạnh phúc đã vỡ òa trên gương mặt của một gia đình người Afghanistan. Họ đã phải xa cách nhau trong suốt 12 năm trời. Mời quý vị sẽ cùng xem cảnh đoàn tụ xúc động này. Khi cô Sakiba Dawood được đoàn tụ với mẹ mình vào sáng ngày 27 tháng 8 tại thủ đô Paris, Pháp, mọi sự lo lắng và kinh hoàng khi đưa cả nhà rời khỏi Afghanistan đã tan biến. Thay vào đó là sự vui mừng không thể kìm nén được. Cô đã òa khóc như một đứa trẻ ngay khi vừa được nhìn thấy khuôn mặt mẹ mình sau 12 năm xa cách.
Ngay khi vừa nhìn thấy mẹ, tất cả mọi nỗi sợ hãi trong tôi đều tan biến. Tôi đã ôm mẹ vào lòng và cảm nhận được hơi ấm từ mẹ. Tôi đã tìm lại được mùi của mẹ, thứ mà tôi đã quên mất từ rất lâu. Hôm nay tôi thật sự rất xúc động, rất nhiều cảm xúc. Cô Dawood cho biết nguyên nhân mà cả nhà cô phải chạy trốn khỏi Afghanistan là vì lo sợ lực lượng Taliban trỗi dậy. Đặc biệt là một người anh của cô từng phục vụ trong quân đội Afghanistan đã bị Taliban giết chết vào năm 2019. Gia đình cô đã mất rất nhiều thời gian để vượt qua các trạm kiểm soát ở sân bay để đến được Paris. Sau khi ra đi, gia đình cô tin rằng sẽ có thể làm lại cuộc đời ở một vùng đất mới. Thưa quý vị, vào cuối tuần vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden cùng với vợ đệ nhất phu nhân Jill Biden đã đến căn cứ không quân Dover để dự lễ đón thi thể của 13 binh sĩ nước này thiệt mạng trong loạt vụ nổ bom ở sân bay Kabul, Afghanistan. Dẫn lịch trình được Nhà Trắng công bố, hãng tin Reuters cho biết rằng vợ chồng ông Biden cũng sẽ gặp gia đình của các nạn nhân trong chuyến đi lần này. Các vụ nổ bom được nhóm cực đoan ISK thực hiện ở sân bay Kabul hôm 26 tháng 8 đã gây nên ít nhất cái chết của 13 lính Mỹ, được đánh giá là tổn thất nặng nề nhất đối với quân đội Mỹ tại Afghanistan trong suốt một thập kỷ vừa qua. Nhằm đáp trả, Lầu Năm Góc hôm 27 tháng 8 đã triển khai các cuộc không kích bằng máy bay không người lái và đã tiêu diệt được 2 tay súng ISK tại tỉnh Nangarhar. Theo kế hoạch thì tất cả các lực lượng Mỹ và đồng minh sẽ hoàn tất việc rút quân vào ngày 31 tháng 8. Và khi mà thời hạn đó sắp đến thì mới đây Lầu Năm Góc thông báo quân đội Mỹ đã bắt đầu rút quân khỏi sân bay Kabul khi các nỗ lực sơ tán khỏi thủ đô Afghanistan bước vào giai đoạn cuối. Mới đây, Mỹ cho biết đã tiêu diệt 2 thành viên phiến quân ISIS-K có vai trò lập kế hoạch sau khi một vụ đánh bom liều chết đẫm máu xảy ra ở bên ngoài sân bay hôm 26 tháng 8. Mặc dù là kẻ thù của ISIS, nhưng Taliban vẫn lên án cuộc không kích của Mỹ. Vụ nổ bên ngoài sân bay hôm 26 tháng 8 đã khiến nhiều người thiệt mạng, trong đó có 13 binh sĩ Mỹ. Tổng thống Mỹ Joe Biden cam kết Washington sẽ truy ra thủ phạm của vụ tấn công đẫm máu này. Ông Biden tuyên bố sẽ bắt những người tấn công phải trả giá. Trong khi đó, Taliban cho biết họ đã bắt giữ một số nghi phạm liên quan đến vụ đánh bom. Khi hoạt động sơ tán gần kết thúc, một phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ vào hôm 28 tháng 8 cho biết khoảng 350 người Mỹ vẫn đang cố gắng rời khỏi Afghanistan. Đến nay có khoảng 5.400 công dân Mỹ đã được sơ tán kể từ ngày 14 tháng 8. Bên cạnh đó, giới chức Mỹ cũng cảnh báo nguy cơ về các cuộc tấn công tiếp theo của các tay súng IS. Vừa qua, thì chiếc máy bay cuối cùng chở binh lính Anh đã rời sân bay Kabul đã về đến căn cứ không quân Brize Norton, khép lại 20 năm nước này tham chiến ở Afghanistan, và đây cũng là điểm kết thúc chiến dịch Pitting của quân đội Anh, sơ tán công dân nước này và các đồng minh người Afghanistan kéo dài 2 tuần vừa qua. Tại sân bay Kabul, nhóm binh lính người Anh đã lên máy bay về lại căn cứ không quân Brize Norton, khép lại 2 tuần sơ tán công dân Afghanistan đầy biến động và đồng thời cũng đặt dấu chấm hết cho 20 năm tham chiến tại quốc gia Nam Á này. Phát biểu tại căn cứ Brize Norton, Phó Đô đốc Ben Key nói rằng kế hoạch rút quân không thể được coi là thành công cho đến khi Mỹ và các đồng minh hoàn tất các chiến dịch của mình. Trong khi đó, Thủ tướng Boris Johnson khen ngợi hơn 1.000 quân nhân, nhà ngoại giao và quan chức tham gia ở Afghanistan đã làm việc suốt ngày đêm để đạt được thời hạn trong điều kiện khó khăn. Ông mô tả việc Anh rời khỏi Afghanistan là đỉnh cao của một sứ mệnh không giống như bất cứ điều gì chúng ta đã chứng kiến trong đời. Chính phủ Anh cho biết trong số 15.000 người đã sơ tán kể từ khi Taliban chiếm Kabul, 5.000 người trong số đó là công dân Anh và gia đình. Trên một trong những chuyến bay sơ tán cuối cùng đáp tại căn cứ không quân Brize Norton vào ngày 29 tháng 8, Đại sứ Anh tại Afghanistan, ông Laurie Bristow, cuối cùng cũng đã đặt chân về nước, chính thức khép lại nhiệm vụ của mình tại đất nước hiện đang nằm dưới sự cai trị của Taliban. Phát biểu trước truyền thông, thì ông Bristow cũng đã cho biết rằng trong 2 tuần triển khai chiến dịch sơ tán mang tên là Pitting, quân đội Anh đã di tản khoảng 15.000 người khỏi Afghanistan. Trong khi đó, thì người đứng đầu chiến dịch Pitting, Phó Đô đốc Sir Benjamin John Key, đã khẳng định rằng việc kết thúc sơ tán không phải là một khoảnh khắc ăn mừng. Như vậy, Anh đã chấm dứt sự hiện diện quân sự kéo dài gần 20 năm của mình tại Afghanistan. Trong suốt thời gian đó, hơn 450 nhân viên lực lượng vũ trang Anh đã được ghi nhận thiệt mạng tại đây. Mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết nước này và Anh sẽ đề xuất một nghị quyết lên Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc nhằm thành lập một vùng an toàn tại sân bay Kabul nhằm tiếp tục thực hiện các chiến dịch di tản. Theo đề xuất được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đưa ra, một vùng an toàn dân sự sẽ được thiết lập tại sân bay Kabul, thủ đô Afghanistan, dưới sự kiểm soát của Liên Hiệp Quốc. Qua đó, các chiến dịch di tản khỏi Afghanistan sẽ tiếp tục được tiến hành thông qua các chuyến bay thương mại, thay vì các chuyến bay quân sự mà các nước phương Tây thực hiện trong thời gian qua.
Thông báo về đề xuất này khi đang trong chuyến thăm Iraq tuần qua, ông Macron cho rằng việc này là hoàn toàn khả thi. Đó là một dự án mà chúng tôi đang tiếp tục triển khai và tôi nghĩ là hoàn toàn khả thi. Công việc của nước Pháp và toàn thể các nước đối tác rất rõ ràng, đó là làm tất cả để đảm bảo an toàn cho các chiến dịch nhân đạo và trong khuôn khổ đó, chúng tôi sẽ đưa đề xuất này ra Hội đồng Bảo an. Tôi có hy vọng là đề xuất sẽ được thông qua. Tôi không thấy có ai phản đối việc đảm bảo an toàn cho các chiến dịch nhân đạo. Theo thông tin do ông Macron đưa ra, hiện tại vẫn còn hàng ngàn người Afghanistan mà phía Pháp muốn di tản khỏi quốc gia này, mặc dù chiến dịch di tản bằng máy bay quân sự của Pháp đã kết thúc trong đêm 28 tháng 8. Trong chiều 29 tháng 8, chuyến bay quân sự cuối cùng của Pháp đưa các nhân viên ngoại giao và binh lính về từ Afghanistan đã hạ cánh xuống sân bay quân sự ở ngoại ô thủ đô Paris dưới sự đón tiếp của Thủ tướng Pháp Jean Castex. Vào cuối tuần qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có chuyến thăm tới Mosul, thành trì cũ của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tại Iraq và cũng là nơi tập trung nhiều cộng đồng sắc tộc và tôn giáo đa dạng. Theo hãng tin Reuters, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm qua 29 tháng 8 đã tới Mosul, thành phố Hồi giáo dòng Sunni và cũng là thành trì cũ của IS ở Iraq, trong chuyến thăm chính thức thứ hai tới quốc gia này kể từ khi nhà lãnh đạo Pháp nhậm chức. Chuyến đi tới Mosul triển khai chỉ một ngày sau khi ông Macron đáp chuyến bay tới Baghdad và đưa ra cam kết duy trì lực lượng quân sự tại Iraq. Phát biểu trong cuộc họp báo, nhà lãnh đạo Pháp khẳng định, bất kỳ người Mỹ có quyết định như thế nào, chúng tôi vẫn sẽ hiện diện ở Iraq nhằm triển khai các chiến dịch chống lại chủ nghĩa cực đoan. Thành phố Mosul còn được biết đến như một nơi tập trung các cộng đồng sắc tộc và tôn giáo đa dạng của Iraq. Vì vậy, đây cũng là dịp để ông Macron làm mới sự hỗ trợ của các nhà lãnh đạo Pháp đối với các tín đồ Cơ đốc tại Trung Đông. Hãy cùng đến với một thông tin về không gian. Tại Mỹ vào ngày 29 tháng 8 vừa qua, thì SpaceX đã phóng tàu vũ trụ lên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Đây là lần phóng thứ hai của SpaceX cho sứ mệnh này sau khi bị hủy bỏ vào phút chót ngày 28 tháng 8 do thời tiết mưa bão. Tên lửa Falcon 9 của SpaceX phóng đi từ trung tâm vũ trụ Kennedy của NASA sau khi tách thành công khoang tàu vũ trụ Dragon do đạn đồ của tên lửa đẩy hạ cánh xuống tàu nổi đón tên lửa mới nhất của SpaceX có tên là A Shortfall of Gravitas. Ông Elon Musk, tỷ phú sáng lập SpaceX, tiếp tục truyền thống đặt tên các tàu nổi đón tên lửa nhằm tưởng nhớ nhà văn khoa học viễn tưởng quá cố Ian Banks và một loạt các truyện cultural của ông. Tàu vũ trụ Dragon mang hơn 2.170 kg vật tư, thí nghiệm cùng thực phẩm tươi sống bao gồm bơ, chanh và cả kem cho 7 phi hành gia ở trạm vũ trụ quốc tế. Theo đó, Hội Nữ hướng đạo Mỹ đã gửi kiến, tôm ngâm bề mặt và thực vật lên trạm vũ trụ ISS để thử nghiệm. Trong khi đó, các nhà khoa học Đại học Wisconsin-Madison gửi hạt giống từ cải son tai chuột, loại thực vật có hoa nhỏ được sử dụng trong nghiên cứu di truyền. Ngoài ra, các mẫu bê tông, pin mặt trời và một số vật liệu khác cũng đưa lên ISS trong chuyến hàng này. Ngoài ra, cánh tay robot thử nghiệm của một công ty khởi nghiệp Nhật Bản cũng sẽ lần đầu đưa lên quỹ đạo. Robot này sẽ thử siết chặt các vật dụng với nhau bằng vít cũng như đảm nhận các công việc tay chân khác mà các phi hành gia thường làm trong tình trạng không trọng lượng. Những thử nghiệm đầu tiên sẽ được thực hiện bên trong trạm vũ trụ. Chuyển sang các thông tin thú vị khác, theo hãng tin Reuters, việc trồng thử nghiệm một giống lúa mới được gọi là lúa khổng lồ có chiều cao lên đến 2 mét tại một ngôi làng ở thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc, đến nay đã đạt được kết quả tốt với năng suất ước tính trên 12.000 kg trên mỗi hectare. Trên cánh đồng rộng 10.000 m² tại làng Trang Hân thuộc thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc, giống lúa khổng lồ chuẩn bị bước vào mùa vụ thu hoạch vào tháng 9 tới đây. Theo ông Chen Yangpiao, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Lúa nước Quốc gia Trung Quốc, họ bắt đầu gieo hạt giống lúa này hồi tháng 4 vừa qua và cấy lúa một tháng sau đó. Dự kiến năng suất có thể lên tới trên 12.000 kg trên mỗi hectare. Ông Chen cho biết đây là loại lúa có thân cao và cứng cáp, có chiều cao trung bình từ 1,8 đến 2,25 mét với khả năng chống ngập úng và chịu được đất mặn. Bên cạnh đó, ruộng lúa khổng lồ nằm ngập sâu dưới nước từ 60 đến 80 cm nên rất thuận lợi để nuôi cá, tôm hoặc cua. Vì vậy, giống lúa độc nhất vô nhị này không những mang lại chất dinh dưỡng cho thực vật gần đó mà còn có thể tạo nên một môi trường sống tốt cho các loài thủy sinh, động vật có vú trú ẩn. Từ năm tới, dự án trồng lúa khổng lồ sẽ được triển khai trên khắp các cánh đồng ở Trùng Khánh. Thưa quý vị, truyền thông địa phương đưa tin khoảng 130 người di cư bất hợp pháp đã được giải cứu sau khi thuyền của họ bị lật ở ngoài khơi bờ biển Libya vào cuối tuần vừa qua.
Trong một thông báo trên mạng xã hội Twitter hôm 29 tháng 8, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR cho biết đã giải cứu được khoảng 130 người di cư bất hợp pháp trong một vụ lật thuyền ở ngoài khơi Libya. Hiện 4 người vẫn còn đang mất tích. Theo giới chức địa phương, những người này đã được đưa về Tripoli. Phần lớn trong số họ phải cần đến sự hỗ trợ của y tế vì bị thương do bỏng, mất nước và kiệt sức. Kể từ năm 2011, Libya đã rơi vào tình trạng bất ổn an ninh sau khi chính quyền của ông Muammar Gaddafi bị lật đổ, khiến quốc gia này trở thành điểm xuất phát của hầu hết những người di cư muốn vượt biển Địa Trung Hải để đến với các nước châu Âu. Hầu hết người di cư được giải cứu đều được chuyển đến các trung tâm tị nạn trên khắp Libya, gây nên tình trạng quá tải và thiếu thốn nhiều điều kiện cơ bản tại những cơ sở này. Theo thống kê của Tổ chức Di cư Quốc tế IOM, chỉ trong vòng 8 tháng năm 2021, hơn 22.000 người di cư bất hợp pháp đã được giải cứu và hàng trăm người đã thiệt mạng hoặc mất tích ở ngoài khơi Libya khi đang trong hành trình vượt biển đến châu Âu. Nhiều đầu bếp trên khắp thế giới mới đây đã cùng quy tụ tại vùng ngoại ô ở Serbia để tham dự giải vô địch nấu món ăn từ tinh hoàn động vật, một cuộc thi truyền thống được tổ chức thường niên vào cuối tháng 8 trong suốt 15 năm vừa qua. Nếu là một đầu bếp giỏi thì có thể chế biến ra được một món ăn hảo hạng từ bất cứ bộ phận nào của động vật, ngay cả những bộ phận chỉ nghe đến tên đã cảm thấy đáng sợ như tinh hoàn của những con vật giống đực. Với việc sử dụng nguyên liệu vừa độc vừa lạ này, nấu tinh hoàn quốc tế ở Serbia đã thu hút nhiều đầu bếp trên khắp thế giới đến tranh tài. Được tổ chức trong khu rừng ở ngoại ô Serbia, cuộc thi được tổ chức thường niên vào cuối tháng 8. Trong suốt 17 năm qua này, yêu cầu các thí sinh phải tự dựng trại và sử dụng củi khô để nấu đồ ăn. Mặc dù những món ăn được nấu từ tinh hoàn, khi hoàn tất có vẻ ngoài khá ghê mắt và trông giống như quả thần luộc, song mùi vị của nó thì khó có thể chê. Chia sẻ trước truyền thông, ông Jovana Irovic, người tổ chức buổi biểu diễn ẩm thực có 102 nấu tinh hoàn quốc tế, khẳng định rằng ý tưởng này là độc nhất vô nhị trên thế giới. Trong khi đó, ông Peter Atkinson, một thí sinh đến từ Anh, gọi đây là một dịp mang tính rất xã hội khi mà cuộc thi này đã giúp nhiều người trên thế giới tụ họp để cùng nấu ăn và thưởng thức những món ăn đầy độc đáo, thú vị. Quý vị thân mến, thủy cung Guadalajara ở Mexico cuối tuần vừa qua đã bắt đầu đón du khách tham quan các buổi trình diễn lợn biển Puerto Manatee. Tại đây thì quý khách có thể thưởng thức những màn biểu diễn đầy thú vị của hai cá thể loài vật này, gồm một con cái 6 tuổi tên là Chloe và một con đực 7 tuổi tên là Lorenzilo. Và chia sẻ với truyền thông thì ông Luis Soto, giám đốc thủy cung Guadalajara cũng đã cho biết rằng cặp đôi lợn biển được đưa đến Guadalajara từ bang Quintana Roo vào tuần trước như là một phần của chương trình bảo tồn các loài vật nguy cấp. Thường được biết đến với tên gọi là bò biển vì có thói quen gặm cỏ dưới đáy đại dương. Đây là loài có nguy cơ tuyệt chủng nghiêm trọng, được liệt vào danh sách các loài dễ bị tổn thương trong sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới. Nguyên nhân của sự suy giảm số lượng cá thể lợn biển trong tự nhiên được xác định là do hoạt động của con người đã gây ô nhiễm, phá hủy môi trường sống của chúng. Vâng, thưa quý vị, một cặp đôi vợ chồng người Bolivia mới đây đã quyết định tổ chức lễ cưới của mình giữa khung cảnh phủ đầy tuyết trắng trên đỉnh núi Illimani hùng vĩ, ngọn núi cao thứ 2 ở quốc gia này. Ánh nắng mặt trời cùng nhiệt độ dễ chịu đã tạo điều kiện thuận lợi cho chú rể Johnny Paxico và cô dâu Heida Baco ở thành phố Cochabamba, Bolivia có một trải nghiệm khó quên trên đỉnh núi Illimani, ngọn núi cao nhất ở Cordillera Rio, miền Tây nước này. Cặp đôi đã phải mất 3 ngày để đi lên được đỉnh núi từ thủ đô La Paz. Họ là những người yêu thể thao, yêu thiên nhiên và núi non. Chính vì lẽ đó, họ đã quyết định làm lễ kết hôn trên đỉnh núi này. Chúng ta đang ở rất gần với thiên đường và Chúa sẽ ban phước cho hai bạn từ trên đỉnh núi Illimani. Cặp vợ chồng mới cưới người Bolivia tổ chức hôn lễ trên đỉnh núi Illimani ở độ cao hơn 6.400 m so với mực nước biển. Illimani có thể nhìn rõ từ thủ đô La Paz của Bolivia, thường được gọi là tuyết vĩnh cửu. Ngọn núi quanh năm phủ tuyết trắng này thường được nhắc đến trong âm nhạc, văn học và các câu chuyện thần thoại của người bản địa Aymara. Theo hãng tin Reuters, khẩu súng giết chết tướng cướp khét tiếng một thời của nước Mỹ Billy the Kid đã được bán với giá là 6 triệu đô la Mỹ trong cuộc đấu giá hồi cuối tuần vừa qua ở Los Angeles của Mỹ, cao hơn gấp đôi so với giá dự kiến thu về trước đó.
Theo các nhà đấu giá Bohams, khẩu súng ngắn ổ xoay đơn Colt được cảnh sát trưởng Pat Garrett sử dụng để bắn hạ tên tội phạm sống ngoài vòng pháp luật Billy the Kid vào năm 1881 đã được một người giấu tên mua qua điện thoại với giá hơn 6 triệu đô la Mỹ. Khẩu súng nằm trong số bộ sưu tập của cặp vợ chồng Texas, Jim và Teresa Early, những người đã sưu tập súng phương Tây cùng nhiều hiện vật khác trong khoảng 50 năm. Được mô tả là báu vật mang tính biểu tượng nhất của lịch sử phương Tây thời kỳ đầu, 6 triệu đô la Mỹ cho khẩu súng này đã đạt mức giá kỷ lục cho một khẩu súng và cao gấp đôi so với giá 2 đến 3 triệu đô la Mỹ dự kiến thu về trước đó. Tướng cướp Billy the Kid là một kẻ bị truy nã ở bang Arizona và New Mexico vì giết chết 8 người đàn ông. Sau một tháng dài truy đuổi, cảnh sát trưởng Pat Garrett lần theo dấu vết của Billy the Kid đến một trang trại ở Fort Summer, New Mexico và bắn chết tên tội phạm vào ngày 14 tháng 7 năm 1881. Lúc ấy, Billy the Kid chỉ mới 21 tuổi. Câu chuyện về kẻ sống ngoài vòng pháp luật khét tiếng Billy the Kid ở thế kỷ 19 đã được nhắc đến trong văn hóa đại chúng trong suốt hơn 100 năm qua, bao gồm cả trong các bộ phim như Pat Garrett và Billy the Kid hay Young Guns. Thưa quý vị, suốt 100 năm vừa qua thì Chanel No. 5 luôn là một trong số mẫu nước hoa đắt đỏ nhất, bán chạy nhất trên thế giới. Sản phẩm này không những được coi là biểu tượng hương thơm của Chanel mà còn được cả ngành công nghiệp nước hoa thế giới do huyền thoại Coco Chanel và bậc thầy mùi hương Ernest Pugh cũng đã sáng tạo. Vậy điều gì đã tạo nên hương thơm tuyệt hảo đến như vậy? Mời quý vị cùng theo dõi. Đội những chiếc mũ rộng vành để có thể che chắn khỏi ánh nắng mặt trời của Địa Trung Hải. Hàng chục người ở các cánh đồng hoa Rose de Mer ở quận Grasse thuộc xứ Provence của nước Pháp đang tự tay thu hoạch những bông hoa nhài, thành phần quan trọng để tạo nên Chanel No. 5, loại nước hoa mang tính biểu tượng 100 tuổi của thế giới. Hoa nhài trồng ở Grasse, một trung tâm hoa và hương thơm của nước Pháp từ thế kỷ 17, có mùi hương đặc trưng rất khác biệt. Tuy nhiên, Chanel chỉ chấp nhận nhập hoa từ gia đình Mammons, một gia tộc sở hữu những cánh đồng lớn nhất ở đây. Theo thỏa thuận, họ phải cung cấp khoảng 20 tấn hoa nhài cho nhà sản xuất mỗi năm. Các chuyên gia cho biết, cứ khoảng 350 đến 400 bông sẽ cho ra 1 kg cánh hoa để làm hương liệu. Chanel No. 5 được huyền thoại Coco Chanel và bậc thầy mùi hương Ernest Pugh sáng tạo vào năm 1921, là một hương thơm phức tạp, đa tầng lớp và khó nắm bắt. Đây là sự kết hợp giữa hương hoa nhài, hoa hồng, gỗ đàn hương và một mùi hương nhân tạo aldehyde giúp lưu hương lâu và rất riêng biệt. Sau hơn 20 năm ra mắt, doanh số mà Chanel thu về từ loại nước hoa này lên đến 9 triệu đô la Mỹ mỗi năm. Với khả năng lưu hương lâu, Chanel No. 5 được nhiều phụ nữ thành thị yêu thích. Hai tạp chí thời trang nổi tiếng Forbes và Harper's Bazaar từng đánh giá biểu tượng nước hoa 100 tuổi này là phụ kiện không thể thiếu của mọi phụ nữ. Quý vị thân mến, đến đây thời lượng của FBNC Thế giới hôm nay đầu tuần cũng đã khép lại. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chúc quý vị có một tuần mới thật nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại.